Xin chào mọi người, mình là Cường IoT. Sau đây bài chia sẻ kinh nghiệm về phần mềm trên máy tính. Trước khi xem clip hướng dẫn này, các bạn nhớ nhấn vào subscribe và quả chuông thông báo để xem được những cái bài hướng dẫn mới nhất đến từ kênh của mình nhé. Hôm nay mình xin giới thiệu các bạn cái phần mềm tên là AnyDesk, dùng để điều khiển máy tính từ xa. Thì cái phần mềm này nó sẽ có những nhược điểm, khắc phục tất cả những cái phần mềm này nó sẽ có cái ưu điểm khắc phục tất cả những cái nhược điểm của cái TeamViewer này, UltraView này. Ở đây chúng ta sẽ vào trang chủ chính của nó luôn và chúng ta sẽ chọn free download và chúng ta đợi để tải nó về. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành cài đặt. Ok, lúc đầu khi mà chúng ta mở lên đó thì chúng ta thoát đi. Yes, rồi nó sẽ hiện ra cái bảng cài đặt của nó. Ở đây chúng ta sẽ lưu ý đó là bỏ tiết cái dòng đầu này, rồi bỏ cái này luôn. Rồi cái chỗ update này chúng ta sẽ disable nó đi, rồi sau đó chúng ta sẽ nhấn accept và install. Tắt cái này đi. Mình sẽ giới thiệu sơ qua những cái tính năng, ví dụ như điều khiển một cái máy tính, rồi chuyển gửi cái file biến một cái máy tính thành một máy tính trạm luôn. Ở đây mình sẽ bắt đầu đặt mật khẩu cho nó. Ở đây chúng ta sẽ có cái bước đặt mật khẩu đó này. Chúng ta sẽ thường nó sẽ như thế này đúng không? Chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta đặt mật khẩu lên cho nó thôi. Rồi ở đây mình sẽ đặt đại một cái mật khẩu rồi đi. Ok, sau đó chúng ta sẽ nhấn apply. Vì sao chúng ta cần phải đặt mật khẩu? Bởi vì khi mà các bạn cài trên một cái máy tính nào đó, nếu mà các bạn không đặt mật khẩu, nó sẽ có một cái bước xác thực nữa. Các bạn sẽ tốn công để mà điều khiển cái máy đó hơn. Còn nếu mà các bạn đặt mật khẩu á, các bạn chỉ cần nhập đúng mật khẩu luôn là các bạn vào hẳn cái máy luôn, các bạn không còn phải xác thực. Có nghĩa là bạn không có cần phải bạn ở một cái tỉnh nào khác hoặc bạn ở một cái nơi nào khác đúng không, thì bạn sẽ không cần nhờ bất cứ một ai cả, chỉ cần bật cái nút lên, bật cái nút nguồn của máy tính lên là các bạn có thể bắt đầu điều khiển rồi, không cần phải nhờ ai trợ giúp cả. Ở đây chúng ta sẽ lưu ý cái phần đó là ok, chúng ta sẽ vào cái phần setting này. Setting chúng ta sẽ bỏ cái ở cái phần display audio đây chúng ta sẽ tắt tiếng đi, bởi vì có tiếng nó sẽ làm cái quá trình của nó sẽ bị giật lắc. Connection private này, user image chúng ta tắt nó luôn. Cái này chúng ta cũng tắt nó luôn nha. Ở này cái này cũng có thể để cũng được, không sao cả. Rồi chat log này bỏ luôn, bỏ disable luôn. Cái này là mục đích của nó làm cho nó nhẹ hơn thôi. Ok, rồi ở đây mình có một cái máy trạm đây này. Ở đây mình sẽ vào cái máy đó thôi. Ở đây chúng ta sẽ có cái ID này. Ở đây ta không có ID này, chúng ta chỉ cần gửi nó vào và chúng ta có thể đăng nhập được thôi. Mình có sẵn cái ID của một cái máy nó khác rồi. Rồi ở đây chúng ta chỉ cần tiếp vào. Rồi ở đây mình có một cái máy khác, không phải là máy của mình nha. Này, mình sẽ mở lên này. Đó, cái máy này máy thật luôn á, chứ không phải máy ảo đâu. Rồi ở đây mình sẽ có thể làm bất cứ cái thứ gì luôn. Ở đây mình có thể mở Chrome lên, mình có thể cày view cũng được. Đó. Rất là tiện luôn đó.
Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu hướng dẫn cách chuyển file. Để chuyển file á, thì đầu tiên các bạn vẫn phải kết nối nó nha. Đó, sang phần này mình sẽ có một cái file nào đó bất kỳ đi. Cái này nó có thể chuyển luôn cả cái folder luôn, không có phải chỉ có file không. Ở đây mình sẽ gửi cái video này qua đây. Rồi ở đây mình sẽ chọn lại lưu, mình sẽ để ở D. Rồi ok, mình sẽ upload ở đây. Rồi ok, upload nó về. Đó, đây là cái tốc độ chuyển file của nó. Phần mềm này chuyển file rất là nhanh luôn. So với UltraView thì UltraView không có cửa đâu. Còn đối với lại TeamViewer nó hay cái bị là cái lỗi gì biết không? Cái thứ nhất đó, nó là bị hạn sử dụng này. Các bạn mở lên nó thì đa số đó, nó hay bị cứ xài cỡ 5 phút hay 10 phút gì đó, các bạn sẽ bị ngắt kết nối. Nhiều bạn cứ kêu bảo crash, nhưng mà cái vấn đề là phần mềm mới phải crash đúng không? Các bạn xài miễn phí mà để mang tiếng miễn phí mà còn phải crash nữa thì đó là còn gọi là miễn phí nữa. Cái thứ hai của nó là nó hay rất là dễ bị lỗi, có nghĩa là các bạn mở không á, các bạn không làm gì á, một thời gian sau các bạn đụng vào nó sẽ hay bị lỗi mất kết nối. Đó là như thế. Còn cái thằng AnyDesk này nó không bị, nó ổn định hơn rất là nhiều luôn. Còn cái thằng UltraView á thì cái độ trễ của nó cao là một này, cái với lại cái khả năng truyền file dữ liệu của nó cực kỳ chậm luôn. Đó là nhiều điểm. Cái thằng này nó khắc phục hết toàn bộ luôn. Các bạn muốn xài bao nhiêu xài, muốn chuyển file bao nhiêu chuyển. Rồi ok, bây giờ mình sẽ vào cái máy đó lại này. Đó, cái máy trạm của mình lại này. Rồi ở đây đó, chúng ta sẽ có một video như thế này. Đó, chúng ta cứ mở lên bình thường thôi. Cái máy này mình mới cài lại luôn. Đó, chúng ta có một cái máy trạm như thế rất là tuyệt vời đúng không? Chúng ta không còn cái màn hình và chúng ta có thể làm bất cứ thao tác gì từ xa. Ở đây thì các bạn lưu ý này, các bạn để cái màn hình nền đó là cái hình nền đen, nó sẽ giảm cái độ giật lắc hơn cho khi mà chúng ta sử dụng. Đó. Mình để hình nền màu đen hết luôn này. Đó ok ha. Rồi cái tận dụng của cái việc này đó là cái gì? Dành cho những ai mà thiết kế hoặc là render video á, dựng phim á, thì các bạn có thể tận dụng được cái thời gian rảnh ở trên cái văn phòng mà máy tính văn phòng của bạn nó quá yếu so với lại máy của bạn. Đó, bạn có thể tận dụng cái tính năng này là làm có thể kiếm thêm thu nhập từ việc là freelancer cho khách hàng. Ok, chúc bạn thành công. Nếu cái bài chia sẻ này thấy hay và bổ ích thì các bạn nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Bye and see you next time. Mình là Cường EAT. Trying to forget you, I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul and I can't stop thinking of you, walking on the lonely avenue. Are you